Chào mọi người, hôm nay mình sẽ làm một chiếc thuyền từ xốp có thể chở từ 2 đến 3 người và sử dụng động cơ 200cc này để chạy nó. Mình sử dụng loại động cơ có giảm tốc để cho thuyền được mạnh, có thể chạy ra biển gần bờ. Mình sử dụng xốp mỗi tấm dày 5cm để làm hướng thuyền. Xốp này mình mua ở các tiệm bán vật liệu xây dựng. Mình có sử dụng thêm tấm nhựa dán lên toàn bộ xốp để bảo vệ nó. Trước tiên mình sẽ cắt xốp tạo hình thuyền. Mình đã hoàn thiện xong phần cắt xốp tạo hình thuyền và đã dán tấm nhựa lên nó. Bây giờ mình sẽ dán 3 lớp sợi composite này lên toàn bộ bề mặt thân thuyền. Sợi này rất rẻ và cũng rất chắc chắn. Vật liệu composite này chuyên để đóng thuyền.
Bây giờ mình sẽ chạy thử nó. Do con thuyền mình làm để chịu sóng và công suất động cơ nhỏ nên thuyền không thể lên tốc độ cao được. Mong các bạn thông cảm nha.